Tập 2, người trong bóng tối. Tay tôi vẫn đặt trên nắm đấm cửa. Tim đập thình thịch như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Qua ống kính nhỏ, bóng dáng người đàn ông cao lớn vẫn đứng yên đó. Không hề có dấu hiệu sốt ruột hay định bỏ đi. Chỉ lặng lẽ chờ đợi, như thể anh ta có cả đêm để đứng đó. Tiểu ác, tôi thì thầm, cố giữ giọng thật khẽ. Mày chắc chắn không có thông tin gì về người này thật à? Tôi đã quét lại toàn bộ dữ liệu 3 lần rồi, ký chủ. Khuôn mặt này không khớp với bất kỳ nhân vật chính nào trong 123 chương tôi có dữ liệu. Nhưng tôi tìm thấy một chi tiết thú vị. Ở phần bình luận cuối chương 100, có một độc giả nhắc đến một nhân vật xuất hiện thoáng qua trong ngoại truyện chưa xuất bản chính thức. Họ là Tiêu Thiếu, bạn thời thơ ấu của nữ phụ, người đã rời khỏi thành phố 10 năm trước. Có khả năng người đứng ngoài cửa kia chính là nhân vật đó. Tôi hít một hơi thật sâu và cuối cùng cũng sai nắm đấm. Kéo cánh cửa mở ra. Có một khoảnh khắc ngắn ngủi ngay trước khi cánh cửa mở hẳn, tôi chợt nhớ lại toàn bộ những gì đã xảy ra trong 24 giờ qua. Việc tỉnh dậy trong một thân xác xa lạ, việc Sid kích hoạt một mốc tử vong ngay tối đầu tiên, việc đổ nguyên ly rượu vang lên người một tổng tài lạnh lùng. So với tất cả những chuyện đó, một vị khách lạ gõ cửa lúc nửa đêm nghe có vẻ như chỉ là một sự kiện nhỏ nhặt. Nhưng không hiểu sao, trái tim tôi vẫn đập nhanh đến mức gần như đau nhói. Như thể một phần nào đó trong tôi, phần vẫn còn sót lại của Tần Nhược Y, đã linh cảm được điều gì đó quan trọng đang chờ đợi phía sau cánh cửa này. Ánh đèn đường hắt vào, soi rõ khuôn mặt người đàn ông trước mặt tôi. Anh cao, có lẽ chỉ kém cố thuần ngôn một chút, nhưng toát ra một khí chất hoàn toàn khác. Không lạnh lùng xa cách mà ấm áp. Có phần phong trần, làn da hơi rám nắng như người vừa trải qua nhiều năm sống ở nơi có khí hậu khắc nghiệt. Đôi mắt anh, khi nhìn thấy tôi, thoáng qua một tia gì đó rất phức tạp, vừa mừng rỡ, vừa xót xa, vừa như đang cố kìm nén một cảm xúc nào đó lớn hơn nhiều. Nhược Y, anh khẽ gọi, giọng trầm và hơi khàn. Lâu lắm rồi không gặp. Tôi đứng chết lặng, không biết nên phản ứng ra sao. Chỉ có thể ấp úng. Anh là ta, anh nói, khóe môi nhếch lên một nụ cười nhẹ. Nhưng ánh mắt vẫn còn đó một nỗi buồn khó gọi tên. Tiêu Dịch Phong, muội không nhận ra ta thật sao? Cái tên đó lướt qua tai tôi, không gợi lên bất kỳ ký ức cụ thể nào. Nhưng lạ thay, có một cảm giác quen thuộc mơ hồ nào đó len lỏi trong lồng ngực. Như một giai điệu cũ đã lâu không nghe, nhưng vẫn còn vang vẳng đâu đó trong tiềm thức. Tôi đứng đó, giữa khung cửa, ánh đèn đường hắt bóng hai người đổ dài trên nền gạch. Và trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, tôi tự hỏi, có phải đây chính là cảm giác mà những người mất trí nhớ trong phim ảnh vẫn hay trải qua? Đứng trước một người quan trọng của quá khứ, nhưng chỉ có thể cảm nhận được cái bóng mờ nhạt của một tình cảm đã từng rất sâu đậm. Tin, xác nhận danh tính, Tiêu Dịch Phong, ký chủ, tôi phải nhắc, đây là khoảnh khắc nhạy cảm. Tần Nhược Y nguyên bản chắc chắn có ký ức về người này, nhưng cô hiện tại lại không có bất kỳ thông tin gì. Đề nghị phản ứng một cách mơ hồ, để anh ta tự giải thích thêm, tránh để lộ sơ hở. Xin lỗi, tôi nói, cố nặn ra một nụ cười gượng gạo. Dạo này đầu óc ta không được tỉnh táo lắm. Anh vào nhà nói chuyện được không? Tiêu Dịch Phong nhìn tôi một lúc, ánh mắt dò xét, nhưng không nói gì thêm về sự kỳ lạ trong câu trả lời của tôi. Chỉ gật đầu bước vào. Tôi dẫn anh đến phòng khách, rót cho anh một tách trà nóng. Tay hơi run vì hồi hộp. Muội thay đổi nhiều quá, anh nói, ánh mắt quét qua căn phòng, rồi dừng lại ở tôi. Cách nói chuyện, cách cư xử đều khác trước rất nhiều. Tin, cảnh báo, đây là lần thứ 2 trong vòng chưa đầy 24 tiếng. Có người nhận xét về sự thay đổi bất thường trong tính cách của ký chủ. Nếu tình trạng này tiếp diễn, nguy cơ bị nghi ngờ sẽ tăng cao đáng kể. Có lẽ, tôi đáp, cố giữ giọng bình thản. Trải qua nhiều chuyện, người ta cũng phải thay đổi thôi. Tiêu Dịch Phong im lặng một lúc, xoay tách trà trong tay, rồi chậm rãi lên tiếng. Ta vừa trở về nước tuần trước, sau 10 năm học tập và làm việc ở nước ngoài. Ta nghe được một vài chuyện không hay về muội từ những người quen chung. Người ta nói,
Muội càng ngày càng quá đáng, gây sự với em gái, làm nhiều chuyện khiến cha muội thất vọng. Tôi im lặng, không biết nên phản bác hay thừa nhận thế nào cho hợp lý. Ta không tin, anh nói tiếp, giọng đột nhiên trở nên nghiêm túc. Ta biết Nhược Y muội không phải người như vậy. Muội của ta ngày xưa, dù có bướng bỉnh, có nóng nảy, nhưng chưa bao giờ là người ác ý. Ta chỉ lo lắng nên hôm nay quyết định ghé qua thăm muội trước. Dù biết giờ này hơi muộn, tôi cảm thấy một cơn nghẹn ngào bất chợt dâng lên trong lồng ngực. Không rõ là cảm xúc của tôi hay của Tần Nhược Y đang le lỏi qua. Đây là lần đầu tiên kể từ khi tôi tỉnh dậy trong thân xác này, có người nói với tôi rằng họ tin tưởng vào bản chất tốt đẹp của Tần Nhược Y, thay vì chỉ nhìn thấy những hành xấu tồi tệ mà câu chuyện đã gán cho cô. Cảm ơn anh, tôi nói, giọng hơi run vì đã tin tưởng. Ghi nhận, mức độ cảm xúc của ký chủ đang tăng cao bất thường. Đề nghị hít thở sâu, để tránh làm lộ sơ hở qua biểu cảm khuôn mặt. Tiêu Dịch Phong nhìn tôi chăm chú, rồi bất chợt hỏi một câu khiến tôi giật mình. Muội còn nhớ hồi nhỏ, mỗi lần muội bị đám con cái nhà họ Lâm bắt nạt, ta luôn là người đứng ra bảo vệ muội không? Tôi khựng lại, không có bất kỳ ký ức nào về chuyện này trong đầu, chỉ có thể gật đầu mơ hồ, hy vọng phản ứng đó đủ tự nhiên. Ta còn nhớ, anh tiếp tục, ánh mắt xa xăm như đang chìm vào hồi ức. Có một lần, muội bị tụi nó xé rách chiếc váy mới, khóc suốt cả buổi chiều. Ta đã treo tường vào vườn nhà muội, hái trộm trong muội một giỏ đầy hoa lan mà cha ta quý nhất, chỉ để muội nín khóc. Sau đó ta bị cha đánh một trận nhớ đời. Tôi bật cười, dù không có ký ức thật về chuyện đó, nhưng câu chuyện nghe dễ thương đến mức tôi không kìm được. Anh vì một đứa con cái khóc nhè mà dám trộm hoa lan của cha mình sao? Đúng vậy, anh cười, ánh mắt sáng lên lần đầu tiên kể từ khi bước vào nhà. Lúc đó ta nghĩ, chỉ cần muội cười, chuyện gì ta cũng dám làm. Anh nhấp một ngụm trà, rồi tiếp tục kể. Giọng điệu dần trở nên sôi nổi hơn, như thể những ký ức đó đã bị kìm nén quá lâu, và giờ đây tìm được cơ hội tuôn trào. Ta còn nhớ, có một mùa hè, muội nằng nặc đòi ta dạy muội trèo cây. Dù lúc đó muội sợ độ cao đến mức chỉ leo lên được nửa chừng đã khóc thét gọi ta xuống cứu. Ta đã phải trèo lên đó, ngồi cạnh muội cả tiếng đồng hồ, chỉ để muội đủ can đảm leo xuống từng bước một. Anh bật cười khe khẽ. Sau này, mỗi lần nhắc lại chuyện đó, muội đều đỏ mặt mắng ta là đồ nhiều chuyện. Tôi cũng bật cười theo, dù trong lòng có chút chua xót, vì tôi biết tất cả những kỷ niệm ngọt ngào đó, tôi chỉ có thể nghe kể lại, chứ không thể tự mình cảm nhận được sự ấm áp thật sự của chúng. Nghe có vẻ, hồi nhỏ ta phiền phức lắm nhỉ? Không hề, Tiêu Dịch Phong lắc đầu, ánh mắt trở nên dịu dàng lạ thường. Với ta, đó là những ngày tháng vui vẻ nhất thời niên thiếu. Nhà ta và nhà muội vốn là bạn cũ nhiều đời. Cha ta và Tần lão gia từng là bạn học cùng nhau. Ta và muội lớn lên bên nhau, gần như không có kỷ niệm tuổi thơ nào của ta lại thiếu vắng muội trong đó. Anh dừng lại một chút, giọng trầm xuống, cho đến khi ta phải theo cha sang nước ngoài học tập. Gia đình ta gặp biến cố kinh doanh, buộc phải rời đi gấp. Ta thậm chí còn chưa kịp nói lời tạm biệt với muội cho tử tế. Ghi nhận thêm dữ liệu quan trọng, mối quan hệ giữa hai gia đình từng rất thân thiết. Việc Tiêu gia rời đi đột ngột có thể là một nút thắt cảm xúc lớn trong quá khứ của Tần Nhược Y, giải thích phần nào tính cách bất an và dễ tổn thương của nhân vật gốc. Vậy sau đó, tôi hỏi, cố gắng khai thác thêm thông tin trong lúc vẫn giữ vẻ tự nhiên. Gia đình anh thế nào rồi? Cũng ổn định lại được, dù mất khá nhiều năm, anh đáp. Ta học xong đại học, rồi ở lại làm việc thêm một thời gian để tích lũy kinh nghiệm, dự định gây dựng lại sự nghiệp gia đình. Suốt 10 năm đó, ta vẫn luôn để ý tin tức về muội, dù chỉ là qua những người quen chung hay những bài báo nhỏ về nhà họ Tần. Không khí trong phòng bỗng trở nên có chút gì đó ngượng ngùng. Tôi vội vàng cúi đầu nhấp một ngụm trà để che giấu sự bối rối. Cảnh báo mức độ cao. Ký chủ, tôi phải nhắc, đây rõ ràng là dấu hiệu của một mối quan hệ tình cảm sâu sắc từ quá khứ.
Dựa trên cách anh ta nói chuyện, khả năng cao Tiêu Dịch Phong chính là mối tình đầu thầm kín thực sự của Tần Nhược Y. Một mối quan hệ xảy ra trước cả khi cô gặp Cố Thời Ngôn. Nhưng vì anh ta rời đi 10 năm trước, ký ức đó dần bị chôn vùi, và cô chuyển sự chú ý sang Cố Thời Ngôn như một kiểu phản ứng bù đắp cho sự trống trải. Tôi siết sặc ngụm trà đang uống dở. Đợi đã ký mày lá. Ta đang vướng vào một góc tình tay ba, mà chính tao còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Có vẻ là vậy. Và tôi phải nói thêm, tình huống này phức tạp hơn tôi tưởng rất nhiều. Câu chuyện gốc mà tôi có dữ liệu hoàn toàn không đề cập đến Tiêu Dịch Phong như một nhân vật quan trọng. Ông ta có thể là một biến số hoàn toàn nằm ngoài kịch bản. Nghĩa là sự xuất hiện của ông ta tối nay không phải một phần của mốc tử vong nào cả, mà là một khả năng hoàn toàn mới, có thể thay đổi toàn bộ hướng đi của câu chuyện. Tiêu Dịch Phong không biết cuộc đối thoại đang diễn ra trong đầu tôi, vẫn tiếp tục nhìn tôi với ánh mắt dịu dàng. Nhược Y, ta không có ý làm phiền muội vào giờ này. Ta chỉ muốn nói, nếu sau này muội gặp khó khăn gì, đừng ngại tìm ta. Ta đã trở về rồi, sẽ không đi đâu nữa. Tôi gật đầu, cổ họng nghẹn lại không nói nên lời. Anh đứng dậy, chuẩn bị ra về, nhưng trước khi bước ra cửa, anh dừng lại, quay đầu nhìn tôi lần nữa. À, còn một chuyện nữa, anh nói, giọng bỗng trở nên nghiêm túc khác thường. Ta nghe nói ngày mai gia đình muội có một buổi họp mặt, bàn về việc thất lạc bộ trang sức của phu nhân Lâm Thị. Muội, cẩn thận một chút. Tôi sững người, anh biết về chuyện đó. Tin tức trong giới thượng lưu lan truyền nhanh lắm, anh nói. Ánh mắt thoáng qua một tia lo lắng. Ta nghe nói, phu nhân Lâm Thị có ý định đổ oan cho muội. Ta không rõ thực hư ra sao, nhưng muội nên chuẩn bị tinh thần. Sau khi Tiêu Dịch Phong rời đi, tôi đứng tựa lưng vào cánh cửa đã đóng, thở dài một hơi thật dài. Tiểu Ác, tôi nói, giọng mệt mỏi, hình như ta chưa kịp mừng vì thoát được một mốc tử vong, thì đã có ngay một mốc khác đang chờ sẵn. Chào mừng ký chủ đến với cuộc sống thực sự của một nhân vật phản diện trong tiểu thuyết ngôn tình, nơi các nguy hiểm luôn xếp hàng chờ đợi không ngừng nghỉ. Nhưng tin tốt là, nhờ Tiêu Dịch Phong tiết lộ trước, chúng ta có một lợi thế mà kịch bản gốc không hề có. Đó là thời gian chuẩn bị. Tôi trở về phòng ngủ, nhưng không tài nào chợp mắt được. Đầu óc cứ luẩn quẩn suy nghĩ về câu chuyện của Tiêu Dịch Phong, về nụ cười ấm áp của anh, và cả về cảm giác lạ lùng khi nghe kể về một Tần Nhược Y hoàn toàn khác. Một cô gái từng khóc vì chiếc váy rách, từng được một cậu bé liều lĩnh trộm hoa an ủi, chứ không phải nhân vật phản diện lạnh lùng ích kỷ mà tôi từng đọc trong tiểu thuyết. Tiểu Ác, tôi thì thầm trong bóng tối, mày nói xem, con người thật của Tần Nhược Y rốt cuộc là người như thế nào? Một câu hỏi khó trả lời. Dữ liệu tôi có chỉ là những gì tác giả đã viết ra trên trang giấy, và tác giả, giống như hầu hết mọi tác giả khác, thường chỉ viết đủ để phục vụ cho vai trò của nhân vật trong câu chuyện, chứ không phải toàn bộ con người họ. Có lẽ câu trả lời thật sự cho câu hỏi đó giờ đây chỉ có thể được viết tiếp bởi chính cô, tức là bởi cô, ký chủ ạ. Tôi nằm đó, nhìn lên trần nhà, và không biết từ lúc nào, giấc ngủ đã kéo đến, mang theo một giấc mơ chập chờn về một cô bé khóc trong vườn hoa, và một cậu bé đang cười rạng rỡ đưa cho cô một gió hoa lan. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy với một quyết tâm rõ ràng, phải chuẩn bị thật kỹ cho buổi họp mặt gia đình chiều nay. Trong lúc cô hầu gái giúp tôi chải tóc, tôi tranh thủ hỏi thêm Tiểu Ác một điều đã âm ỉ trong đầu tôi suốt cả đêm. Tiểu Ác, mày nói xem, nếu Tiêu Dịch Phong nói đúng rằng gia đình tao và gia đình anh ta từng thân thiết, vậy tại sao trong toàn bộ 123 chương truyện mà tao từng đọc, không hề có một dòng nào nhắc đến anh ta? Đây chính là câu hỏi tôi cũng đang cố gắng tìm lời giải. Ký chủ, có một vài khả năng. Khả năng thứ nhất, tác giả đơn giản là chưa viết đến phần đó. Có thể Tiêu Dịch Phong sẽ xuất hiện ở những chương sau thời điểm mà cô, sau thời điểm mà Tần Nhược Y nguyên bản đã qua đời. Khả năng thứ hai, và tôi cho rằng khả năng này đáng lưu tâm hơn, đó là sự xuất hiện của cô
với tư cách một ký chủ hoàn toàn khác biệt, đã bắt đầu kéo theo những nhân vật vốn không có vai trò gì trong cốt truyện gốc, khiến họ bước ra khỏi bóng tối và bắt đầu có ảnh hưởng thực sự đến câu chuyện. Nói cách khác, tôi lẩm bẩm, có khi nào chính sự tồn tại của tao đang khiến cả vũ trụ này phải viết thêm những nhân vật mới để lấp đầy khoảng trống, một cách diễn giải khá thi vị, nhưng về mặt logic không hẳn là vô lý. Trong nhiều thuyết về đa vũ trụ hư cấu, một khi có một biến số đủ lớn xuất hiện, giống như ý thức của cô đang tồn tại trong một cơ thể vốn không thuộc về mình, toàn bộ hệ thống nhân của xung quanh có thể phải tự điều chỉnh lại để duy trì tính hợp lý, kéo theo việc một số nhân vật, sự kiện vốn chỉ tồn tại ở dạng tiềm năng, giờ đây được kích hoạt để trở thành hiện thực. Nghe hại não quá, tôi thở dài, thôi, để chuyện đó sau. Giờ tao cần tập trung vào buổi họp mặt chiều nay. Đồng ý, trước khi tiếp tục, tôi muốn nhắc lại một điểm quan trọng. Dù Tiêu Dịch Phong đã tiết lộ trước về nguy cơ hôm nay, điều đó không có nghĩa là mọi thứ sẽ diễn ra suôn sẻ. Thông tin chỉ là một nửa của trận chiến, nửa còn lại phụ thuộc vào cách ký chủ phản ứng trong khoảnh khắc thực tế. Khi cảm xúc và áp lực từ đám đông có thể khiến ngay cả kế hoạch tốt nhất cũng trở nên khó thực hiện, tôi gật đầu, cố gắng khắc ghi lời nhắc nhở đó vào đầu, rồi bước xuống dùng bữa sáng, sẵn sàng đối mặt với thử thách tiếp theo. Được rồi, Tiểu Ác, tôi nói trong lúc ăn sáng, kể cho tao nghe chi tiết. Trong kịch bản gốc, chuyện mất trang sức này diễn ra như thế nào? Theo dữ liệu tôi có, sự việc như sau. Phu nhân Lâm Thị có một bộ trang sức da truyền cực kỳ quý giá, được cất trong kết sắt riêng. Vào một buổi chiều, bà phát hiện bộ trang sức biến mất và ngay lập tức nghi ngờ Tần Nhược Y, vì trước đó hai người từng có một cuộc cãi vã liên quan đến việc bà thiên vị Nhược Hy. Trong kịch bản gốc, Tần Nhược Y do quá tức giận trước sự vu oan đã có phản ứng thái quá, cái tay đôi với mẹ kế ngay trước mặt cả gia tộc, thậm chí còn xô đẩy một vài món đồ trong phòng khách, khiến hình ảnh của cô trong mắt mọi người càng thêm tồi tệ. Cuối cùng, dù sau đó phát hiện ra người ăn cắp thực sự là một cô hầu gái tham lam, nhưng vết nhơ về hành xáo mất kiểm soát của cô đã không thể xóa bỏ. Vậy, tôi nhíu mày suy nghĩ, vấn đề không phải là tao có bị đổ oan hay không, vì dù sao sự thật cũng sẽ sáng tỏ. Vấn đề là tao phản ứng như thế nào trong lúc bị đổ oan. Đúng không? Chính xác, đây là một bài học quan trọng mà tôi nghĩ ký chủ nên khắc cốt ghi tâm. Trong hầu hết các mốc tử vong, vấn đề không nằm ở bản thân sự việc, mà nằm ở cách phản ứng của ký chủ trước sự việc đó. Tần Nhược Y nguyên bản luôn phản ứng theo cảm xúc, nóng nảy, bốc đồng. Nếu ký chủ có thể giữ được sự bình tĩnh, dùng lý trí thay vì cảm xúc để xử lý tình huống, phần lớn các mốc tử vong đều có thể được hóa giải một cách êm đẹp. Vậy tao nên làm gì? Cứ ngồi im chịu trận à? Không hẳn, tôi đề nghị một chiến lược thay vì cãi vã. Hãy bình tĩnh đề nghị kiểm tra camera an ninh trong nhà nếu có, hoặc đề nghị mọi người cùng nhau tìm kiếm một cách có hệ thống thay vì đổ lỗi ngay lập tức. Hành động này vừa thể hiện sự đường hoàng, vừa cho thấy cô không có gì phải giấu giếm. Điều đó sẽ khiến bất kỳ ai chứng kiến cũng có ấn tượng tốt hơn nhiều so với một cuộc cãi vã âm ỉ. Camera an ninh, tôi lẩm bẩm, hay đấy, để xem cái thế giới cổ trang nửa mùa này có lắp camera không đã. Yên tâm, đây là bối cảnh hiện đại pha trộn với phong cách gia tộc truyền thống, kiểu bối cảnh thường thấy trong các bộ tiểu thuyết ngôn tình hào môn. Dinh thự nhà họ Tần chắc chắn có hệ thống an ninh hiện đại, chỉ là các nhân vật trong truyện hiếm khi nghĩ đến việc sử dụng nó một cách logic, vì tác giả thường ưu tiên kịch tính cảm xúc hơn tính hợp lý. Tôi bật cười trước nhận xét thẳng thắn đó của Tiểu Ác. Được, vậy chiều nay tao sẽ là người duy nhất trong nhà này biết dùng não. Buổi chiều đến nhanh hơn tôi tưởng. Tôi được gọi đến phòng khách lớn, nơi cả gia đình đã tụ họp. Không khí căng thẳng đến mức có thể cắt được bằng dao. Phu nhân Lâm Thị ngồi trên ghế sofa, gương mặt đỏ bừng vì tức giận, tay cầm một chiếc khăn tay vò nát. Nhược Y, bà lên tiếng ngay khi thấy tôi bước vào, giọng gay gắt.
con giải thích xem bộ trang sức của ta đã đi đâu. Tinh, đây chính là khoảnh khắc kích hoạt mốc tử vong. Giữ bình tĩnh, ký chủ. Tôi hít một hơi thật sâu, cố giữ nét mặt điềm tĩnh nhất có thể. Mẹ, con không hiểu ý mẹ. Trang sức của mẹ bị mất từ khi nào à? Đừng giả vờ ngây thơ, phu nhân Lâm Thị gằn giọng. Ai cũng biết con vẫn còn ấm ức chuyện hôm qua ở bữa tiệc. Con lẻn vào phòng ta lấy trộm để trả thù, đúng không? Cả căn phòng im lặng, mọi ánh mắt đổ dồn về phía tôi. Kể cả Tần lão gia đang ngồi ở ghế chủ tọa với vẻ mặt khó xử. Và nhiều khi đứng nép bên cạnh mẹ mình với ánh mắt tôi không thể đọc được rõ ràng là thương cảm. Hay hả hê, con nói xem, phu nhân Lâm Thị tiếp tục. Giọng ngày càng gay gắt, đứng bật dậy khỏi ghế sofa, tiến lại gần tôi vài bước, trừ con ra. Còn ai trong nhà này có động cơ để lấy trộm bộ trang sức đó? Con vẫn còn hận ta vì đã nuôi dạy nhiều khi tốt hơn con, đúng không? Tôi cảm nhận được ánh mắt của mọi người trong phòng. Những người hầu đứng nép ở góc tường, vài người họ hàng xa được mời đến dự buổi họp mặt. Tất cả đều đang im lặng quan sát, chờ đợi xem màn kịch tiếp theo sẽ diễn ra thế nào. Có một vài người tôi nhận ra qua ký ức mơ hồ của Tần Nhược Y, vốn đã quen với hình ảnh cô nổi nóng trong những tình huống tương tự, dường như đang chuẩn bị tinh thần để chứng kiến một màn cãi vã kịch tính khác. Tôi cảm nhận được cơn giận dữ quen thuộc của Tần Nhược Y đang trỗi dậy trong lồng ngực. Thôi thúc tôi hét lên phản bác, nhưng tôi kìm nén nó lại. Nhớ đến lời khuyên của Tiểu Ác, con không hề làm chuyện đó, tôi nói. Giọng vẫn giữ được sự bình tĩnh đáng kể so với những gì tôi đang cảm nhận bên trong. Nhưng con hiểu, lời nói suông sẽ không đủ để chứng minh con vô tội. Con đề nghị chúng ta nên kiểm tra camera an ninh trong khu vực phòng của mẹ. Nếu có ai ra vào bất thường, camera chắc chắn sẽ ghi lại. Cả phòng khách chợt im bặt trong một khoảnh khắc kỳ lạ. Tần lão gia, người vốn đang ngồi im lặng quan sát, bỗng nhíu mày, có vẻ ngạc nhiên trước đề nghị bất ngờ này. Camera an ninh, phu nhân Lâm Thị lặp lại, có chút bối rối như thể chưa từng nghĩ đến phương án đó. Đúng vậy, tôi tiếp tục, cố giữ giọng điềm tĩnh. Nếu camera cho thấy con là người duy nhất ra vào phòng mẹ trong thời gian đó, con xin chịu mọi hình phạt. Nhưng nếu không phải, con mong mẹ và mọi người sẽ không vội vàng kết luận khi chưa có bằng chứng rõ ràng. Tinh, phản ứng xuất sắc ký chủ. Mức độ bất ngờ của những người có mặt đang tăng lên đáng kể. Điều này hoàn toàn khác biệt so với phản ứng nóng này được ghi nhận trong kịch bản gốc. Tần lão gia gật đầu, ra hiệu cho quản gia đi kiểm tra hệ thống camera ngay lập tức. Trong lúc chờ đợi, không khí trong phòng vẫn còn căng thẳng, nhưng đã dịu đi phần nào so với lúc trước. Nhược Y, Tần lão gia bất chợt lên tiếng, giọng có phần trầm ngâm. Hôm nay con xử lý mọi chuyện rất thỏa đáng. Tôi khẽ cúi đầu. Cảm ơn cha, con chỉ nghĩ sự thật nên được làm rõ bằng bằng chứng, chứ không phải bằng cảm xúc nhất thời. Vài phút sau, quản gia quay lại, gương mặt có chút khó xử. Bẩm lão gia, phu nhân, camera cho thấy người cuối cùng vào phòng trước khi trang sức biến mất là Tiểu Lan, hầu gái thân cận của phu nhân. Cả phòng khách lại một lần nữa chìm vào im lặng. Nhưng lần này là sự im lặng của bất ngờ và bối rối. Phu nhân Lâm Thị tái mặt. Rõ ràng bà không hề nghĩ đến khả năng này. Gọi Tiểu Lan đến đây ngay, Tần lão gia ra lệnh, giọng nghiêm khắc. Không lâu sau, một cô hầu gái trẻ bị dẫn vào. Gương mặt tái mét, run rẩy không nói nên lời. Sau một hồi thẩm vấn, cô thú nhận đã lấy trộm bộ trang sức để bán, trả nợ cờ bạc cho người anh trai của mình, và định vu oan cho tôi vì biết mối quan hệ giữa tôi và mẹ kế vốn không tốt đẹp, nghĩ rằng sẽ không ai nghi ngờ đến cô. Tiểu Lan quỳ sụp xuống sàn nhà, nước mắt giàn giụa, kể lể về hoàn cảnh gia đình khó khăn. Người anh trai vướng vào nợ nần cờ bạc, liên tục bị các chủ nợ đe dọa. Cô đã quẫn chỉ đến mức làm liều mà không suy nghĩ thấu đáo hậu quả. Nhìn cảnh tượng đó, tôi bất giác cảm thấy một chút thương cảm. Dù hành động của cô rõ ràng là sai trái. Tôi lên tiếng, khiến mọi người trong phòng quay sang nhìn tôi, còn nghĩ ngoài việc xử lý theo quy định của gia tộc, có lẽ nên xem xét hoàn cảnh của Tiểu Lan.
Nếu cô ấy sẵn sàng bồi thường và thực sự ăn năn hối lỗi, có thể không cần đưa ra pháp luật, để cô ấy còn cơ hội làm lại. Tin, ghi nhận, ký chủ vừa thể hiện một hành động khoan dung ngoài dự đoán. Điều này khác biệt hoàn toàn so với tính cách của Tần Nhược Y nguyên bản. Người trong kịch bản gốc từng đối xử khá khắc nghiệt với người hầu phạm lỗi. Tần lão gia nhìn tôi với ánh mắt có phần ngạc nhiên, nhưng cuối cùng cũng gật đầu đồng ý với đề nghị đó. Ra lệnh giao Tiểu Lan cho quản gia xử lý theo hướng nhân đạo hơn. Chỉ cần cô hoàn trả đầy đủ số tiền bán trang sức và rời khỏi phủ. Sau khi sự việc được giải quyết, phu nhân Lâm Thị, dù vẫn còn giữ vẻ mặt khó chịu, cũng không thể không thừa nhận sai lầm của mình. Nhược Y, là ta đã trách oan con, xin lỗi. Đó là lần đầu tiên tôi nghe thấy người phụ nữ này nói lời xin lỗi. Dù giọng điệu vẫn còn phần miễn cưỡng, tôi chỉ khẽ gật đầu, không muốn làm to chuyện thêm nữa. Tin, xác nhận, mốc tử vong thứ hai đã được hóa giải hoàn toàn. Không chỉ vậy, ký chủ còn nhận được đánh giá tích cực từ Tần lão gia. Đồng thời hành động khoan dung với Tiểu Lan cũng có thể đã gieo một ấn tượng tốt trong lòng những người hầu khác trong phủ. Một kết quả vượt xa mong đợi ban đầu của tôi rất nhiều. Khi buổi họp mặt kết thúc, tôi bước ra sân sau để hít thở không khí trong lành. Cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều so với sự căng thẳng ban đầu. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy tiếng bước chân và quay lại thấy Cố Thời Ngôn đang đứng đó. Có vẻ như anh cũng đến nhà họ Tần vì công việc với cha tôi và tình cờ chứng kiến toàn bộ sự việc. Tiểu thư Tần, anh lên tiếng. Ánh mắt nhìn tôi có phần khác lạ so với lần gặp trước. Cách xử lý vừa rồi của cô khá thú vị. Anh cũng ở đây sao? Tôi hỏi, có chút bất ngờ. Tôi đến bàn chuyện hợp tác với cha cô, anh đáp. Tình cờ chứng kiến hết mọi chuyện. Thành thật mà nói, tôi không nghĩ cô lại có thể bình tĩnh đến vậy trong tình huống đó. Anh bước đến gần hơn một chút, đứng cạnh tôi nhìn ra khu vườn phía xa, nơi ánh nắng chiều đang nhuộm vàng những tán cây. Cô có biết không, anh nói, giọng trầm hơn thường lệ. Trong buổi tiệc hôm qua, sau khi cô rời khỏi vườn, Nhược Khi có nói với tôi vài điều về cô. Tôi hơi cứng người, cố giữ vẻ bình thản. Cô ấy nói gì? Cô ấy nói, tính cách của cô rất khó đoán. Đôi khi tốt bụng đến bất ngờ, đôi khi lại có phần cố chấp. Anh nhìn tôi, ánh mắt dò xét, nhưng tôi lại thấy có lẽ Nhược Khi không hiểu cô nhiều như cô ấy tưởng. Ý anh là sao? Tôi hỏi, thật lòng tò mò về câu trả lời. Tôi nghĩ, anh nói chậm rãi, như đang cân nhắc từng từ. Một người thực sự cố chấp và ích kỷ sẽ không đề nghị kiểm tra camera an ninh để tự chứng minh sự trong sạch của mình trước cả gia tộc. Càng không sẵn lòng xin khoan hồng cho một người hầu đã phản bội lòng tin của gia đình mình. Những hành động đó cần một loại can đảm và độ lượng nhất định. Tôi cảm thấy có chút ấm áp lan tỏa trong lòng trước những lời nhận xét bất ngờ đó, nhưng cũng nhanh chóng nhắc nhở bản thân phải cẩn trọng. Tin, cảnh báo, đây là lần thứ hai Cố Thời Ngôn thể hiện sự ấn tượng rõ ràng trước hành sáu của ký chủ. Dữ liệu của tôi cho thấy mức độ thiện cảm của anh ta đang tăng lên theo một quỹ đạo hoàn toàn khác so với kịch bản gốc. Tôi chỉ nghĩ, nóng giận không giải quyết được vấn đề gì, tôi đáp. Cố giữ giọng điệu bình thường. Cố Thời Ngôn nhìn tôi một lúc lâu. Ánh mắt anh sâu thẳm khó đoán như thường lệ. Nhưng lần này, tôi có cảm giác có một tia gì đó ấm áp hơn ẩn giấu bên trong. Tiểu thư Tần, tôi có thể hỏi cô một câu không? Anh cứ hỏi, rốt cuộc anh nói, giọng chậm rãi, cô đã thay đổi như thế nào? Chỉ trong vòng một ngày, mà tôi cảm giác như đang nói chuyện với một người hoàn toàn khác. Tôi khựng lại, tim đập nhanh hơn. Đây là câu hỏi nguy hiểm nhất mà tôi từng phải đối mặt kể từ khi đến thế giới này. Tin, cảnh báo mức độ nghiêm trọng cao nhất. Ký chủ, hãy cẩn thận với câu trả lời tiếp theo. Tôi mỉm cười, cố gắng giữ vẻ bí ẩn thay vì hoảng loạn. Có lẽ, một số người chỉ cần một cú sốc đủ lớn để nhận ra mình nên trở thành ai. Cố Thời Ngôn nhìn tôi, khóe môi khẽ nhếch lên. Một nụ cười nhỏ nhưng rõ ràng hơn lần trước rất nhiều. Câu trả lời đó, lại một lần nữa, khiến tôi tò mò hơn về cô, Tiểu thư Tần. Anh cáo từ không lâu sau đó, để lại tôi đứng giữa sân sau.
lòng ngổn ngang trăm mối suy nghĩ. Về Tiêu Dịch Phong với nụ cười ấm áp, và câu chuyện tuổi thơ đầy xúc động. Về Cố Thời Ngôn với ánh mắt sâu thẳm ngày càng khó đoán. Và về chính bản thân mình, một Đỗ Diệp Vi 26 tuổi. Giờ đây đang đứng giữa một câu chuyện ngôn tình mà cô từng đọc, nhưng chưa bao giờ nghĩ mình sẽ trở thành một phần của nó. Tiểu Ác, tôi thì thầm khi bước về phòng riêng, nói tao nghe. Tao đang thắng hay đang thua trong cái trò chơi sinh tồn quái đản này vậy? Xét về mặt kỹ thuật, ký chủ đã tránh thành công 2 trên 6 mốc tử vong đã biết, đồng thời tạo ra ít nhất 2 biến số hoàn toàn mới không có trong dữ liệu gốc, bao gồm một mối quan hệ chưa xác định với Tiêu Dịch Phong, và một sự thay đổi đáng kể trong thái độ của Cố Thời Ngôn. Nói một cách khách quan, đây là một khởi đầu vượt xa mọi kỳ vọng thống kê của tôi. Nghe có vẻ là một tin tốt. Đúng vậy, nhưng tôi cũng phải cảnh báo. Càng có nhiều biến số mới xuất hiện, độ khó dự đoán tương lai càng tăng cao. Nói cách khác, ký chủ, cô đang viết một câu chuyện hoàn toàn mới, không ai, kể cả tôi, có thể đảm bảo điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Tôi nằm xuống giường, nhìn lên trần nhà quen thuộc, và mỉm cười một mình trong bóng tối. Có lẽ, đó chính xác là điều khiến tôi cảm thấy hào hứng. Thay vì sợ hãi trước 106 ngày còn lại phía trước, tôi nằm đó một lúc lâu, ôn lại toàn bộ những sự kiện đã xảy ra trong 2 ngày ngắn ngủi kể từ khi tỉnh dậy trong thân xác này. Có một điều tôi nhận ra, dù ban đầu tôi coi đây là một nhiệm vụ sinh tồn đơn thuần, chỉ cần tránh né từng mốc tử vong một cách máy móc, nhưng càng trải qua nhiều sự kiện, tôi càng cảm thấy mình đang thực sự sống trong thế giới này. Có những mối quan hệ thực sự đang hình thành, có những cảm xúc thực sự đang len lỏi vào trái tim, dù tôi vẫn chưa chắc chắn được bao nhiêu phần trong số đó là của tôi, và bao nhiêu là dư âm từ Tần Nhược Y. Tiểu Ác, tôi thì thầm trong bóng tối, mày nghĩ, nếu tao sống sót qua hết 108 ngày này, chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Tao có được quay về thế giới của mình không? Đây là một câu hỏi tôi cũng không có câu trả lời chắc chắn. Ký chủ, theo như những gì tôi biết được từ các trường hợp trước đây, có ký chủ sau khi hoàn thành nhiệm vụ sinh tồn được đưa trở về thế giới gốc của họ, nhưng cũng có trường hợp ký chủ chọn ở lại thế giới mới vì đã hình thành những mối liên kết đủ sâu sắc để không muốn rời đi nữa. Tôi im lặng, suy nghĩ về câu trả lời đó. Cuộc sống của tôi ở thế giới thật, công việc nhàm chán, căn phòng trọ chật hẹp, những đêm cô đơn chỉ có màn hình điện thoại làm bạn. So với thế giới này, nơi tôi đang dần tìm thấy những con người thực sự quan tâm đến mình, dù chỉ mới 2 ngày ngắn ngủi. Tôi lắc đầu, gạt bỏ suy nghĩ đó sang một bên, tự nhắc mình còn quá sớm để nghĩ đến chuyện lựa chọn ở lại hay ra đi, khi mà mối nguy hiểm trước mắt vẫn còn chưa qua hết. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi rung lên, hiển thị một cuộc gọi đến từ số máy tôi đã lưu tên Tiêu Dịch Phong ban chiều. Sau khi anh để lại số liên lạc trước khi ra về, tôi ngập ngừng một chút rồi bắt máy. Alo, Nhược Y, giọng anh vang lên qua điện thoại, có phần nhẹ nhõm. Xin lỗi vì gọi muộn thế này. Ta chỉ muốn hỏi thăm, buổi họp mặt chiều nay ổn cả chứ? Ổn cả, tôi đáp khẽ mỉm cười dù anh không thể nhìn thấy. Nhờ anh báo trước, ta đã chuẩn bị tinh thần kỹ càng hơn nhiều. Vậy thì tốt, anh nói, giọng điệu như chút được gánh nặng. Ta cứ lo lắng suốt cả buổi chiều, định gọi hỏi thăm sớm hơn nhưng sợ làm phiền. Chúng tôi trò chuyện thêm vài phút, những câu chuyện vu vơ về cuộc sống, về công việc kinh doanh anh đang gây dựng lại, về những thay đổi của thành phố trong 10 năm anh vắng mặt. Tôi nhận ra, dù không có ký ức thật về quá khứ chung giữa hai người, cuộc trò chuyện vẫn diễn ra rất tự nhiên, thoải mái, như thể một phần nào đó trong tôi vẫn còn ghi nhớ được nhịp điệu quen thuộc của tình bạn cũ này. Tin, ghi nhận, mức độ tương thích cảm xúc giữa ký chủ và Tiêu Dịch Phong đang ở mức cao bất thường. Dù đây là lần thứ 2 họ trò chuyện kể từ khi ký chủ xuất hiện, đây có thể là dấu hiệu cho thấy một phần ký ức cảm xúc của Tần Nhược Y đang hòa quyện tự nhiên với tính cách của ký chủ, tạo ra một phiên bản tổng hòa giữa hai người.
Trước khi cúp máy, Tiêu Dịch Phong bất chợt nói thêm một câu khiến tôi hơi bối rối. Nhược Y, ta biết yêu cầu này có phần đường đột, nhưng cuối tuần này, ta có thể mời muội đi ăn tối được không? Chỉ đơn giản là bạn bè lâu ngày gặp lại, hàn huyên chuyện cũ. Tôi ngập ngừng một chút trước khi đáp. Được, ta rất vui. Sau khi cúp máy, tôi nằm đó, nhìn lên trần nhà. Lòng có chút dao động khó tả. Tôi vẫn chưa hiểu rõ tình cảm này, sự ấm áp này rốt cuộc thuộc về ai? Về Đỗ Diệp Vi 26 tuổi đang cô đơn giữa một thế giới xa lạ, hay về Tần Nhược Y, người đã chờ đợi sự trở về của một người bạn thanh mai trúc mã suốt 10 năm dòng dã. Nhưng ngay khi tôi vừa nhắm mắt, chuẩn bị chìm vào giấc ngủ, điện thoại trên bàn đầu giường bỗng sáng lên lần nữa, kèm theo một tin nhắn từ một số điện thoại lạ. Tôi cầm điện thoại lên, mở tin nhắn ra xem, và toàn thân bỗng đông cứng lại. Tin nhắn chỉ vỏn vẹn một dòng. Ta biết ngươi không phải Tần Nhược Y thật sự. Chúng ta cần nói chuyện. Tin, báo động đỏ khẩn cấp. Ký chủ, đây là tình huống nghiêm trọng nhất từ trước đến giờ. Có người, một người mà tôi hoàn toàn không có dữ liệu, vừa phát hiện ra bí mật lớn nhất của cô. Tôi ngồi bật dậy trên giường, tay run rẩy cầm chặt chiếc điện thoại, nhìn chăm chăm vào dòng tin nhắn ngắn ngủi, nhưng đủ sức khiến toàn bộ kế hoạch sinh tồn của tôi có nguy cơ sụp đổ hoàn toàn. Hẹn gặp lại các bạn ở tập 3, khi danh tính của người gửi tin nhắn bí ẩn được hé lộ, và Đỗ Diệp Vi phải đối mặt với thử thách khó khăn nhất kể từ khi đặt chân vào thế giới này. Giữ vững bí mật của mình, hay đối diện với một sự thật mà ngay cả cô cũng chưa sẵn sàng biết đến.